controllers. You don't even have a PlayStation 3 or 4 or Xbox One or Xbox 360. I'm playing whatever game I want. Everything he wants. Shots fired. All right, you got this, buddy. Talk to him. My dad has a GTR. Yo, đây là câu fact căng nhất mà tôi được nghe. Nhưng mà hold up, GTA là cái gì? Ở Việt Nam GTA không hề phổ biến, hiếm có dịp có thể bắt gặp nó trên phố. Tính ra chúng ta chỉ có khoảng 10 chiếc mà thôi. R32, R33 mỗi cái có một chiếc, R34 thì 2 con thì phải, còn R35 cũng không quá 10 chiếc. Hiếm vờ lờ, nó là loại xe mà dân chơi nhìn phát biết ngay. Điều gì đã khiến một chiếc xe ra đời ở Yokohama cách đây nửa thế kỷ trở thành một biểu tượng toàn cầu, trở thành huy hiệu của ăn chơi sành điệu? Nhân dịp Nissan vừa công bố việc đóng cửa dây chuyền sản xuất R35 sau 18 năm, hôm nay hãy cùng tôi đi ngược dòng lịch sử nửa thế kỷ để tìm hiểu về mẫu xe biểu tượng này. GTA là đứa con tinh thần của Shinichiro Sakurai. Ông là người sinh năm 1921 tại Yokohama. Ông nổi tiếng nghiêm khắc và cực đoan. Có giai thoại kể rằng ông huấn luyện các kỹ sư trẻ bằng cách bắt họ kẻ đi kẻ lại một đường thẳng suốt nhiều tuần để rèn tính kiên nhẫn và chính xác. Ông còn gọi Skyline là một bản ngã thứ hai của mình. Cái kiểu này có vẻ rất quen thuộc đúng không? Mấy người thành công ở Nhật mà kể câu chuyện truyền cảm hứng thì lúc nào nghe cũng cực kỳ cực đoan. Thập niên 50, Nhật Bản đang hồi sinh sau chiến tranh. Cùng lúc đó, hãng Prince Motor Company, tiền thân của nhiều thành tựu ô tô Nhật, trình làng mẫu Skyline ngày 24 tháng 4 năm 1957 tại nhà hát Takarazuka ở Tokyo. Skyline ban đầu là một mẫu sedan hạng sang dùng động cơ 1.5 lít GA30, chỉ có 60 mã lực. Tuy nhiên, thân xe thanh lịch, khung gầm chắc chắn và hệ thống treo D-Dian hiện đại đã mở ra tiềm năng phát triển lớn hơn. Dòng xe nhanh chóng có thêm bản wagon, pick-up và van, trở thành biểu tượng của Prince trong nội địa. Năm 1966 thì Prince sát nhập vào Nissan. Dưới trướng Nissan, Skyline bắt đầu rũ bỏ hình ảnh xe gia đình và tiến vào thế giới xe thể thao. Động thái đầu tiên đã diễn ra trước đó từ năm 1964 khi Prince tung ra bản GT Skyline mang thiên hướng đua, khởi đầu cho di sản hiệu năng sau này. Nhưng phải đến triển lãm Tokyo năm 1969, biểu tượng mới thật sự xuất hiện, Skyline GTA. Chiếc sedan này sử dụng động cơ S20 6 xi lanh thẳng hàng, trục cam đôi DOHC, 4 van mỗi xi lanh và sản sinh ra 160 mã lực. Cấu hình được thừa hưởng từ xe đua Prince R380. Hệ thống treo độc lập 4 bánh cho phép GTA ôm cua ngọt như xe đua thực thụ. Ngay khi bước vào đường đua thì GTA đã gây chấn động. Trong 3 năm đầu, nó thắng 52 chặng của giải đua Touring Nhật Bản. 2 năm sau, Nissan tung ra phiên bản 2 cửa với chiều dài cơ sở rút ngắn. Thân xe vuông vức khiến dân chơi đặt ra biệt danh là Hako Suka. Hako là hộp, còn Suka là viết tắt của Skyline. Với khối hộp này, GTA chính thức bước vào ngôi đền của những huyền thoại. Sang năm 1972 thì Nissan giới thiệu thế hệ Skyline C110 với chiến dịch quảng cáo đôi tình nhân Ken và Mary nên xe được dân chơi gọi là Ken Mary. Đến tháng 1 năm 1973 thì phiên bản GTA Ken Mary ra mắt. Tuy nhiên do khủng hoảng xăng dầu và quy định khí thải chặt chẽ, chỉ có 197 chiếc Ken Mary GTA được sản xuất và dừng lại ở đó. Từ đó đến năm 1989 thì GTA tạm dừng để phát triển những biến thể Skyline khác như R30 và R31 nhưng không có mác GTA. Cho đến khi thế hệ R32 ra mắt vào năm 1989, huyền thoại mới trở lại với sức mạnh và danh tiếng vượt trội mong đợi. Lịch sử hay ho chính thức bắt đầu từ đây. Sau khi Hakosuka và Ken Mary bị bỏ ngỏ cho tới năm 1989, cái tên GTA mới được hồi sinh. Khi R32 GTA xuất hiện, nó giống như một quả bom trong thế giới ô tô. Khung thân 2 cửa nhỏ gọn, động cơ RB26 DETT 2.6 lít DOHC Twin Turbo, Garrett T25 276 mã lực. Tên rất dài. Sao mày ngu thế hả? Hệ dẫn động 4 bánh Atessa ETS cùng hệ thống treo đa liên kết. Nissan tạo ra nó để thống trị các đường đua Touring ở Nhật Bản. Nói được làm được, từ năm 1990 đến năm 1993 thì R32 liên tiếp chiến thắng 29 lần tại giải đua này. Đến năm 1989, tạp chí Wheel của Úc gọi nó là Godzilla, ví von với quái vật khổng lồ có sức mạnh vô cùng khủng khiếp. R32 còn là chiếc xe Nhật đầu tiên thắng giải đua Bathurst 1000 năm 1991. Còn đội đua Gibson Motorsport tại Úc đã tự phát triển nhiều chi tiết phụ tùng do chi phí phụ tùng của Nissan quá cao, đến mức cuối cùng chỉ còn giữ lại thân vỏ và block động cơ nhưng vẫn vô địch giải đua Australian Touring Car Championship 3 năm liền liên tiếp. Và giải đua này sau đó thay vì tổ chức để tìm người giải nhì thì đã cấm con mẹ nó luôn GTA tham gia từ năm 1993.
Nhờ R32 bán gần 44.000 xe, Nissan quyết định phát triển bản kế nhiệm R33 GTR ra mắt công chúng vào tháng 1 năm 1995. Mục tiêu của đội ngũ là tinh chỉnh hiệu năng và cảm giác lái, khung gầm kéo dài, cứng hơn với sàn, trụ B và thanh giằng được gia cố, trọng tâm dịch chuyển đến vị trí tốt hơn nhờ ắc quy được đưa ra phía sau. Hệ thống Etesa ETS Pro mới và Super Highcast đánh lái cả bánh sau giúp cải thiện độ bám và ổn định. Động cơ RB26 vẫn giữ công suất 276 mã lực nhưng được gắn cánh turbo bằng gốm. Điều này giúp turbo giảm độ lag và tăng áp suất turbo từ 0,75 lên 0,85 bar và nâng mô men xoắn. Hệ số cản gió giảm từ 0,4 xuống còn 0,35 nhờ body kit khí động học hơn. Dù thân hình to lớn như cái thuyền nhưng R33 trở thành chiếc cúp đầu tiên lướt Nürburgring dưới 8 phút. Một phiên bản GT1 để thi đấu ở Le Mans 1995-1996. Các bản Midnight Purple, V-Spec, LM Limited và 400R trở thành huyền thoại với hiệu suất lên đến 400 mã lực. Bản 400R là bản cực hiếm vì chỉ có 44 chiếc được sản xuất và là món sưu tầm đắt đỏ của dân chơi. R34 GTR ra đời vào năm 1999, được nhiều fan coi là đỉnh cao của dòng Skyline. Với tôi thì đây chính là dòng xe khiến tôi trở nên xao xuyến Nissan GTR nói chung. Nissan rút ngắn chiều dài, giảm trọng lượng, tinh chỉnh khí động và tăng độ nhạy lái. Động cơ RB26 vẫn hiện diện nhưng lần này trục turbo được thêm một cái bạc đạn, cải thiện độ lag còn tốt hơn nữa. Hệ thống Etesa ETS Pro cải tiến phân bổ mô men linh hoạt hơn và đặc biệt là màn hình LCD đa chức năng 5,8 inch trên tablo hiển thị hàng loạt thông số động cơ ngầu vãi chưởng. R34 sở hữu thiết kế góc cạnh block keyboard cùng với cánh gió lớn. Các bản V-Spec, M-Spec và N1 được săn lùng và chiến thắng liên tục tại giải JGTC khiến R34 đi sâu vào văn hóa đại chúng. Sau 6 năm gián đoạn thì Nissan quyết định biến GTR thành một dòng xe riêng biệt thay vì là một phiên bản hiệu năng cao của các dòng xe như lúc trước. R35 GTR ra mắt tại Tokyo Motor Show năm 2007 như một siêu xe hoàn toàn mới với khung gầm độc lập, động cơ V6 VR38 3.8 lít twin turbo do 4 kỹ sư Takumi lắp ráp thủ công tại Yokohama. Khi xuất hiện tại Mỹ năm 2008 thì R35 đạt 473 mã lực và khả năng tăng tốc từ 0 lên 100 chỉ trong 3,2 giây, đánh bại nhiều siêu xe đến từ châu Âu. Từ năm 2009 đến năm 2019 thì Nissan liên tục nâng cấp R35, nâng công suất lên 565 mã lực này rồi 600 mã lực trên bản Nismo, cánh gió và nhiều chi tiết carbon, hệ thống treo điều khiển điện tử. Năm 2020 kỷ niệm 50 năm với phiên bản sơn 2 tông màu và nội thất đặc biệt. Năm 2021 thì bản GTR Nismo sử dụng turbo chạc mới giúp công suất, độ nhạy và hiệu suất mỗi thứ tăng lên 5%. Nó đây. Shit. Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Cái gì vậy anh ơi? Mày bị điên à? Địt mẹ. Ở Mỹ, mẫu 2024 đánh dấu lời chia tay, chỉ dưới 200 chiếc được sản xuất cho hai phiên bản giới hạn là T-Spec Takumi Edition và Skyline Edition. Bản Takumi Edition tôn vinh nghệ nhân với biển số khắc vàng, huy hiệu động cơ màu đỏ và màu sơn Midnight Purple, còn Skyline Edition khoác màu áo Bayside Blue cùng nội thất Soda Blue gợi nhớ đến R34 huyền thoại. Sang năm 2025 thì Nissan vẫn bán R35 tại Nhật với các phiên bản là Premium Edition, T-Spec và Track Edition. Mỗi động cơ đều được cân bằng trọng lượng cao và gắn biển nhôm khắc tên Takumi. Tháng 8 năm 2025 thì nhà máy Tochigi xuất xưởng chiếc R35 cuối cùng, một bản Premium Edition T-Spec với màu sơn Midnight Purple huyền thoại dành cho khách hàng Nhật. Đây là chiếc thứ 48.000 của dòng R35 sau 18 năm sản xuất. Tổng cộng khoảng 37% số xe được bán tại Nhật. Động cơ VR38 được lắp trong 6 giờ bởi đội ngũ 9 kỹ sư Takumi. Yếu tố thủ công trở thành bản sắc và cũng là yếu tố selling point cực kỳ giá trị của GTR. Trong khi R35 nói lời tạm biệt thì Nissan không quên tương lai. Tại triển lãm Japan Mobility Show 2023, hãng giới thiệu concept Hyperforce, một chiếc siêu xe điện dùng pin thể rắn với công suất 1000 kW tương đương với 1341 mã lực, dẫn động 4 bánh e-Force và thân xe carbon phát triển cùng Nismo. Thiết kế giữ nguyên nét cơ bắp và đèn hậu tròn đặc trưng của GTR nhưng bổ sung cánh gió chủ động, bộ khuếch tán 2 tầng và Plasma Actuator tối ưu khí động học. Nội thất thì có hai kiểu là kiểu GT và A, kết hợp hai chế độ chúng ta có GTR,
Thông minh không? Hệ thống giải trí VR và ghế carbon đi cùng đài 4 điểm. Mặc dù Hyperforce là một concept nhưng nó cho thấy Nissan đang hướng tới một Godzilla điện hóa. Tuy nhiên, cũng thật may mắn và cũng làm nhiều người băn khoăn. Theo tuyên bố tại triển lãm New York 2025 thì thế tiếp theo R36 sẽ sử dụng động cơ hybrid chứ không phải thuần điện. Phó chủ tịch Nissan Bắc Mỹ Pons Pandikutira chia sẻ rằng xe điện hiện tại không đáp ứng được yêu cầu hiệu suất của GTR, chẳng hạn một vòng Nürburgring xong lại phải sạc lại. Ông khẳng định GTR mới cần lập kỷ lục vòng đua và chạy được nhiều vòng liên tục nên hybrid hoặc plug-in hybrid là lựa chọn khả thi. Việc sử dụng pin thể rắn và mức độ điện hóa cụ thể còn phụ thuộc vào công nghệ tới năm 2028. Với lời hứa GTR chưa kết thúc, Nissan mở ra chương mới cho quái vật Godzilla trong thời đại điện khí chăng? Nói gì thì nói, Nissan cũng đang lâm vào tình trạng khó khăn. Họ vừa mới đàm phán sát nhập với Honda, tuy nhiên đến nay thì thương vụ này đã chính thức đổ bể. Nhưng khó khăn thì vẫn còn đó, nên mấy lời tâm huyết của các sếp Nissan vừa rồi tạm thời chưa tin được. Khéo đây chỉ là động thái câu giờ, chúng ta hãy cùng chờ xem. Nhìn lại chặng đường hơn nửa thế kỷ, mỗi thế hệ GTR đều mang trong mình một trái tim cơ khí khác biệt, phản ánh trình độ chế tạo xe thể thao của Nhật Bản qua từng thời kỳ và luôn làm GTR trở nên nổi bật với bạn bè cùng trang lứa. Đầu tiên là S20, động cơ đua thuần khiết năm 1969. Chiếc GTR đầu tiên dùng động cơ S20 2.0 DOHC 24 van, thừa hưởng từ xe đua Prince R380 với trục cam đôi, block máy sử dụng vật liệu gang hay còn gọi là cast iron block và hệ thống treo độc lập 4 bánh. S20 tạo ra 160 mã lực và mô men xoắn 177 Nm, con số không quá lớn nhưng là đột phá ở thời điểm đó giúp sedan Skyline đạt tốc độ và khả năng ôm cua vượt trội. Dàn động cơ này có thể thở dễ dàng nhờ 3 bộ chế hòa khí Minkuni Solex, mỗi bộ chế cung cấp nhiên liệu không khí cho 2 xi lanh và đây được xem là nền tảng vững chắc cho tiềm năng độ máy sau này. Ui, kinh thế, hiểu biết thế. Năm 1989, khi R32 hồi sinh GTR, Nissan trang bị động cơ RB26 DETT 2.6 lít thẳng hàng, đốc máy bằng gang, mặt máy nhôm với 4 van mỗi xi lanh, sử dụng ITB, 6 bướm ga riêng biệt và twin turbo cánh gốm. Mức công suất danh nghĩa được công bố là 276 mã lực tại 6.800 vòng phút và mô men xoắn là 353 Nm tại 4.000 vòng phút, tuân theo thỏa thuận Gentleman Agreement giữa các hãng xe Nhật Bản. Tuy nhiên, bí mật nằm ở chỗ khả năng tăng áp và độ bền của RB26. RB26 sử dụng piston đúc có rãnh làm mát, thanh truyền dạng I-beam và bộ tăng áp Garrett T25. Chỉ cần loại bỏ hạn chế áp suất thì công suất có thể vượt 300 mã lực ngay lập tức. Hệ thống chuyển động Etesa ETS phân bổ lực kéo điện tử kết hợp với treo đa điểm giúp R32 bám đường tuyệt vời. R32 sở hữu Super Highcast, hệ thống lái 4 bánh sử dụng máy tính điều khiển kết hợp với vi sai chống trượt LSD. Nó cho phép bánh sau quay ngược pha ban đầu rồi lại chuyển sang cùng pha, và ở các phiên bản sau, động cơ servo điện thay cho thủy lực giúp giảm trọng lượng. Những kỹ thuật này khiến cho R32 trở thành cỗ máy dễ điều khiển nhưng không kém phần hung hãn. Đến R33 và R34 là tinh chỉnh điện tử. R33 giữ nguyên RB26 nhưng thay tua bin gốm bằng loại thép trên các bản N1 để tăng độ bền. Đồng thời cải tiến Etesa ETS Pro và Super Highcast với cảm biến quán tính cho phép phân bổ mô men và góc lái theo thời gian thực. R34 tiếp tục nâng cấp, turbo dùng vòng bi, bổ sung hộp số 6 cấp GetDrac và màn hình LCD đa chức năng trên táp lô hiển thị thông tin boost, nhiệt độ dầu và lực quán tính. Đây là chiếc GTR đầu tiên kết hợp dữ liệu thời gian thực trong cabin, làm cho lái xe giống như đang lái một chiếc phi thuyền hay máy bay phản lực chứ không phải là một chiếc xe 4 bánh chạy trên mặt đất. Động cơ VR38 DETT là kỳ quan thủ công trên R35 trong thời gian từ 2007 đến 2025. Với R35 thì Nissan tạo ra bộ động cơ hoàn toàn mới VR38 DETT V6 3.8 lít, twin turbo, khối đúc nhôm với liner xi lanh full plasma giảm ma sát, piston thanh truyền và trục khuỷu bằng thép. Hệ thống Continuous Variable Valve Timing Control điều khiển van nạp. Mỗi động cơ được các nghệ nhân Takumi lắp ráp thủ công trong phòng sạch ở Yokohama. Người thợ mất khoảng 6 giờ để hoàn thành và lắp đặt biển tên trên 5 máy. Khi ra mắt thì VR38 sản sinh ra 480 mã lực và qua các năm nó được nâng cấp dẫn lên 560 mã lực ở bản tiêu chuẩn và 600 mã lực ở bản Nismo với Turbo GT3.
Sự vững chắc của VR38 cho phép cộng đồng độ xe dễ dàng nâng công suất lên cả ngàn mã lực, nhưng ngay ở cấu hình nguyên bản nó đã giúp R35 tăng tốc từ 0 lên 100 km/h chỉ trong 3,2 giây. Đi kèm đó là hộp số ly hợp kép 6 cấp đặt ở cầu sau, giúp phân bổ trọng lượng cân bằng và phối hợp với hệ thống ETESA ETS để phân bố mô men theo các trục trước, sau, trái, phải. Chính sự kết hợp giữa cơ khí truyền thống và kiểm soát điện tử biến R35 trở thành siêu xe công nghệ cao. Trong suốt hành trình của mình thì GTA không chỉ sống trong gara và đường đua, nó còn bước vào thế giới giải trí và trở thành một biểu tượng đối với cả một thế hệ mê xe cũng như trong văn hóa đại chúng. Nó là trái cấm tại Mỹ và một giấc mơ về JDM. Những năm cuối của thập niên 1990, người Mỹ mê xe Nhật đứng ngồi không yên vì đạo luật tuân thủ an toàn xe nhập khẩu IVSCA năm 1988 cấm nhập khẩu các mẫu xe không tuân thủ tiêu chuẩn an toàn cho đến khi chúng đủ 25 tuổi. Điều này biến Skyline GTA thành trái cấm. Để sở hữu một chiếc R34, người chơi phải đợi đến năm 2024 hoặc nhập lậu qua các công ty mờ ám. Giá xe vì thế mà tăng vọt lên hơn 150.000 đô la Mỹ. Hình ảnh một cỗ máy Nhật Bản bị cấm cửa tại Mỹ càng khiến GTA trở nên bí ẩn và hấp dẫn. Khi R34 được phép nhập khẩu hợp pháp vào năm 2024 thì hàng nghìn fan cuồng đã lùng mua cho bằng được. Đối với những đứa trẻ lớn lên trong thập niên 2000, lần đầu tiên nhìn thấy GTA không phải trên đường phố mà qua màn hình TV. Bộ phim Too Fast and Too Furious mở đầu bằng cảnh Brian O'Connor lái một chiếc R34 Silver với sọc xanh, nitro full và đèn neon dưới gầm, khiến cả một thế hệ mê xe phải thổn thức. Nhưng mà nói thật, nếu bạn để ý thì GTA xuất hiện nhiều VL nhá. Trong phim Conan có nhá, phim Thủy thủ mặt trăng có nhá, Initial D thì tôi khỏi nói rồi. Thậm chí trong Mad Max hậu tận thế, GTA cũng xuất hiện, Transformer cũng có luôn nhá. Còn với các tựa game như Gran Turismo, Need for Speed, GTA luôn là chùm cuối, chiếc xe mà ai cũng muốn unlock và độ công suất. Nếu bạn lớn lên trong thập niên 2000, bạn không thể tránh khỏi hình ảnh R34. Âm nhạc nhá thì có luôn này. Nhờ vậy dù bị cấm nhập khẩu nhưng GTA vẫn phổ biến trong tâm trí người trẻ Mỹ và qua đó trở thành một biểu tượng toàn cầu, song hành cùng Supra và RX-7 trở thành biểu tượng của văn hóa JDM. Ngoài màn ảnh thì GTA là một con quái vật thực thụ trên đường đua. R32 giành 29 chiến thắng liên tiếp tại giải Touring Nhật Bản từ năm 1989 đến năm 1993, chiến thắng giải Spa 24 Hour 1991 và Best Hurt 1000 cùng năm. Đây là lý do tại sao báo chí Úc đặc biệt dành Godzilla cho nó. Sang R35 thì phiên bản GT 500 của GTA tham gia giải Super GT năm 2008 và ngay lập tức giành chiến thắng kép tại Suzuka. Trong mùa đầu, chiếc xe thắng 7 trên 9 chặng. Tính cho đến khi nghỉ hưu năm 2021 thì GTA Nismo GT 500 đạt 41 chiến thắng và 89 lần lên podium, nhiều nhất trong lịch sử GT 500. Ngoài ra thì GTA Nismo GT3 mang về chiến thắng Best Hurt 12 giờ 2015 và các danh hiệu ở Blancpain GT Series, GT World Challenge và Super Tycoon. Thậm chí R35 còn lập kỷ lục Guinness Trip nhanh nhất thế giới năm 2016 ở tốc độ 304,96 km/h. Nhưng thành tích này củng cố vị thế GTA là cỗ máy vừa bền bỉ vừa linh hoạt, đủ sức tham gia từ cuộc đua đường trường đến drift, tóm lại là điên! Hiểu kiểu gì? Nhưng đằng sau ánh hào quang của tốc độ và văn hóa pop, dòng GTA trải qua không ít drama, từ quy định pháp lý đến biến động doanh số. R32 ra mắt năm 1989, các hãng xe Nhật thống nhất một Gentleman Agreement để giới hạn công suất xe hơi dưới 276 mã lực, giảm tai nạn giao thông. Điều này tạo ra cuộc đua ngầm giữa các nhà sản xuất, công bố 276 mã lực nhưng thực tế thì nó điếu phải như thế. Thằng chó, mày lừa bố mày. RB26 của R34 là một ví dụ được nhiều fan đo thực tế lên đến 330 mã lực trên bản stock. Việc công suất bị kìm hãm trở thành đề tài gây tranh cãi, một mặt giúp giảm áp lực chính trị, mặt khác kích thích phong trào độ máy nhằm khai phá sức mạnh thật sự. Luật IVSCA 1988 của Mỹ cấm nhập khẩu các xe không đạt tiêu chuẩn an toàn trong 25 năm, gây ra sự khan hiếm và giá R34 tăng vọt, mở đường cho những công ty nhập khẩu xám lợi dụng kẽ hở pháp luật. Mặt tối của việc này là Scandal Motorex, một nhà nhập khẩu đã bị cáo buộc làm giả giấy chứng nhận và lừa đảo khách hàng vào đầu những năm 2000. Sự kiện này khiến chính phủ Mỹ siết chặt hơn nữa việc nhập khẩu Skyline, càng khiến huyền thoại này trở nên khó với tới cho đến khi nó thực sự hợp pháp vào năm 2024. Khác với những siêu xe thường có vòng đời từ 6 đến 8 năm, R35 tồn tại trong suốt 18 năm với ít thay đổi ngoại hình. Dù được nâng cấp liên tục, vòng đời dài và giá bán cao khiến doanh số suy giảm.
Tại Mỹ, Nissan đã ngừng nhận đơn hàng của mẫu 2024. Hãng tuyên bố lý do là quy định tiếng ồn và khí thải nghiêm ngặt chứ không phải do thiếu khách hàng. Bộ phận sản phẩm, Nissan cho biết muốn duy trì R35 nhưng không vượt qua được những luật mới. Trên bình diện toàn cầu thì nhà máy Tochigi sản xuất khoảng 48.000 chiếc R35 trong 18 năm và 37% số đó chỉ được bán tại Nhật. So với hàng trăm ngàn chiếc Porsche 911 cùng thời, con số này là quá nhỏ nhưng lại phù hợp với định vị siêu xe bình dân hiếm hoi có tiền chưa chắc đã mua được. Việc R35 ngừng sản xuất và R34 vượt qua mốc 25 năm khiến giá xe trên thị trường thứ cấp tăng vọt. Nhưng chiếc R35 T-Spec cuối cùng với màu sơn Bayside Blue hoặc Midnight Purple, những màu huyền thoại giống R34, đã bán hết trong tích tắc và được đồn đoán giá bán lại sẽ còn tăng mạnh. Trong khi đó, R34 nhập khẩu hợp pháp vào Mỹ được giao bán với giá hơn 150.000 đô la Mỹ. Hiện tượng này thu hút các nhà đầu tư và sưu tầm nhưng cũng gây tranh cãi về việc siêu xe bị đầu cơ thành tài sản. Nissan bày tỏ mong muốn thế hệ kế tiếp vẫn sẽ giữ được giá trị nhưng không bị thổi giá, một bài toán khó khi di sản Godzilla càng ngày càng được săn đón. Hơn nửa thế kỷ từ ngày Skyline GTR đầu tiên rẽ sóng tại Tokyo năm 1969, đó là hành trình trải dài từ Hakosuka vương quốc đến Godzilla công nghệ cao, từ một chiếc sedan gắn động cơ đua đến siêu xe hybrid của thế hệ mới. Dù ở thời kỳ nào thì GTR luôn giữ được linh hồn, đó là sự táo bạo trong thiết kế, sự trung thành với hiệu năng và chất nghệ của những người tạo ra nó. Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn với GTR, đừng ngần ngại bình luận về trải nghiệm của bạn, đề xuất chiếc xe tiếp theo bạn muốn tôi trình bày hay đơn giản là gửi lời tạm biệt đến Godzilla, bởi mỗi câu chuyện cá nhân sẽ góp phần giúp cho huyền thoại GTR sống mãi, ít nhất là cho đến khi chúng ta có một quái thú mới.